Giáo chủ mới của Iran tuyên bố chiến tiếp, cực thân với quân đội Iran. Ông Mojtaba Khamenei chính thức được bầu làm lãnh tụ tối cao của Iran. Với một lãnh đạo mới được thay thế mà không có bất kỳ khó khăn gì trong nội bộ, quân đội Iran dự định sẽ leo thang các cuộc tấn công trong xung đột với Mỹ và Israel bằng cách tăng cường sử dụng máy bay không người lái và tên lửa. Cơ quan thông tấn Fars đưa tin nguyên văn như sau: để chống lại các hành động của Tổng thống Mỹ Donald Trump và Nhà Trắng, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo sẽ tăng cường độ hoạt động UAV lên 20%. Việc sử dụng tên lửa chiến lược siêu nặng sẽ tăng gấp đôi.